Thiên Chúa là tình yêu. Vì yêu chúng ta, Ngài đã tha thứ tất cả mọi tội lỗi của chúng ta, mọi sự xúc phạm mà chúng ta đã đối đãi với Ngài. Vì yêu chúng ta, Ngài đã ban chính con một của Ngài đến thế gian này, mặc lấy thân phận con người, chịu bao nỗi đắng cay, nhục nhã và chịu chết treo trên cây thập giá để cứu chuộc nhân loại. Vì yêu chúng ta, Ngài đã chỉ cho chúng ta con đường để đến với Chúa. Đó chính là qua đau khổ mới đến vinh quang như Ngài. Và còn bao điều nữa, Ngài đã, đang và sẽ tiếp tục trao ban cho chúng ta chỉ vì yêu. Thanh xin mời mọi người cùng thân hiệp nguyện qua bài thánh ca Chúa là tình yêu, sáng tác Trọng Nhân. Thế giới
yêu nào cao vời vợi bằng từng Chúa đã thương ta. Dù lòng đất trời mãi đổi thay, nhưng tình Chúa vẫn yêu ta đến muôn muôn đời. Chúa là tình yêu, Ngài đã đến cứu thế giới, hỏi Chúa trong đau thương để ta sống bình an. Ngài hằng mong chờ, luôn mời gọi người người sống yêu thương nhau, để tình yêu Ngài mãi tràn lan trong tình chúng ta yêu. Chết trong đau thương để ta sống.